Xin chào cả nhà. Buổi sáng mát mẻ bên đồng lúa ha. Đây, cả nhà xem đồng lúa đây. Rồi hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách bón phân cho táo Thái trong chậu nha. Đây là cây táo nhà mình. Táo này thì mình bón phân khoảng 30 đến 40 ngày thì mình bón phân một lần nha. Cái này là trong cái thời kỳ nó ra hoa rồi nè. Cái này là mình tính để cái lứa cái đầu tiên á, mình trồng tầm khoảng 1 năm tuổi đó. Đây là sau một lần mình bấm đọt là nó ra nè. Các bạn xem nè. Cái này mình cắt ngang đây thì nó lên đây một tược, thấy không? Đây, cái này mình cắt ngang đây thì nó lên đây. Bắt đầu nó đâm tược mới rồi nè. Đây. Chứ lúc mới trồng nó lại nó nhỏ lắm. Đây, cái chỗ nào mình cắt nó đều ra tược hết rồi. Bây giờ là nó đang cho qua, mình tính để cái lứa cái đầu tiên. Đây, qua đây. Chậu này là mình trồng trong chậu 60 nha. Chậu 60 này là đủ sức cho nó có phân, nó có trái được rồi. Không cần lớn nữa đâu, lớn quá mình khiêng không nổi. Rồi mình hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách bón phân làm sao mà cho nó đậu được nhiều trái nhất có thể ha. Mà trong chậu mình để thì cũng vừa chừng thôi, mình để nhiều quá thì cây nó cũng không có tốt mấy cho cây nữa. Đáng lẽ trong giai đoạn này mình phải bón cái kali nhiều hơn, là phân mình bón phân là 20-20-15 đó, nó sẽ tốt hơn. Và nếu mà có thêm được cái bo với canxi nữa. Nhưng hiện tại là nhà mình nó còn dư cái phân NPK là phân ba màu á, nên mình bón sẵn mình bón cái phân này luôn. Đây nhà mình còn dư một ít phân ba màu ha, nên là mình bón phân này luôn vẫn được nha, không ảnh hưởng gì hết. Sau đây là mình tiến hành bón phân cho các anh chị xem này nha. Mình chuẩn bị một cái bay ha. Đất. Đây. Mình không có bón phân ở sát cái gốc này nha. Mình phải bón phân ở xa gốc, là như cái gốc mà mình trồng một bên thành chậu nè. Bây giờ mình sẽ bón phân ở xa, là tức là bón phân ở vòng ở phía ngoài này. Đây, vòng phía ngoài này, không bón gần gốc này. Mình cào một lớp phân mỏng lên. Sau đó mình dùng một chiếc muỗng nè, mình múc phân để mình rải cho nó đều. Đây, mình rải như thế này ha, rải ít thôi, như một cây này mình bón chừng có 2 muỗng cà phê này là được rồi. Các anh chị không nên lạm dụng bón nhiều là nó hư cây luôn á. Rồi đây các anh chị xem ha, em rải rất ít, chỉ 2 muỗng cà phê thôi, chậu 60 cho 2 muỗng cà phê. Sau đó mình lấp phân lại.
phân lại ha. Rồi tới chậu thứ hai mình cũng làm giống vậy luôn ha. Chậu này thì nó không có được tốt bằng chậu bên kia, nó ít lá hơn, nhưng mà nó cũng bắt đầu ra hoa rồi, mình cho nó ít phân luôn. Bón phân theo cái cách này thì khoảng 30 ngày đến 45 ngày mình bón một lần, nhưng mà trong cái đợt ra hoa này thì mình có thể là bón cái thời gian ngắn, mình có rút ngắn thời gian lại, mình bón khoảng 20 ngày mình bón một lần cũng được. Cây nó sẽ phát triển rất là tốt và nó đậu trái nữa. Đậu trái nhiều quá thì các anh chị cũng phải tỉa bớt, chứ cây nó chịu cũng không nổi. Tại vì mình trồng trong chậu cái lượng phân nó có giới hạn ha. Khi mà cái cây này mà nó đậu trái thì mình sẽ làm cái video để cho các anh chị xem cái lượng trái nó ra như thế nào và mình tỉa trái ra sao ha. Đây chậu này cũng chậu 60, mình cũng dùng 2 muỗng phân thôi, mình cắt đều lên. Cái này nó bị nhiều quá. Nhớ là xa gốc nha, không rất gần gốc nha. Mình giống như hình chớp nón nha, nhưng mà chỉ có một bên thôi, tại vì cái gốc mình trồng nghiêng một bên. Các anh chị thấy không, táo lúc này cũng trồng nghiêng một bên đó, trái nó sẽ nhiều hơn, đừng có trồng thẳng đứng nha. Đây trồng nghiêng một bên và trồng méo một bên của thành chậu thôi, chứ không trồng ở giữa, mà cũng không trồng thẳng đứng. Trồng một bên vậy nè, là khi mà có trái là mình rất là dễ bẻ, dễ hái ha, mà nó ít có bị gãy đổ nữa, mưa gió ít bị gãy đổ, và đặc biệt là trái nó sẽ nhiều hơn. Một số anh chị mà trồng táo ở miền Bắc người ta là phải siết cái thân cây để cho nó chất dinh dưỡng nó hạn chế nữa. Chất dinh dưỡng nó thắt cái chất dinh dưỡng lại, nó tạo ra kích cái để trái nó ra nhiều hơn nữa. Rồi sau đây mình kéo cái phân này lại, phủ cái phân lại ha. Rồi. Lâu lâu mình cho một ít phân gà hoặc phân bò lên nữa nha. Nói chung là mình có phân chuồng nhiều cũng tốt. Cái này là em là phân chuồng, là phân cho cấu nè, rồi mùng dừa nè. Còn đây là một cây em đã cho xuống đất rồi nè. Này, cho xuống đất. Cây này mình có thể bón rải ở trên mặt luôn cũng được. Đây, rải xung quanh nó như thế này. Xa gốc nha, cái gốc nó ở đây nè, mình rải xa ra tí xíu. Trời mưa hoặc mình tưới là tự động cái phân nó sẽ tan ra, là nó thấm xuống, mà nó thấm từ từ chứ nó không có đột ngột. Mình không có pha phân để mình rải, mình trồng ít đó, nên mình bón như thế này ha, chứ mà mình trồng nhiều không nên bón thế này, trồng nhiều mình bón thế này, nó rửa trôi hết, rửa trôi phân hết. Tại vì mình ít phân thì mình không có ảnh hưởng mấy. Đây, khi mà mưa là tự động nó sẽ thấm thôi. Cả nhà mình nhớ nha, nhớ là bón phân là 30 đến 40 ngày bón một lần cho táo này. Và đặc biệt là cái lúc mà cho trái là mình bón phân kali nhiều hơn thôi nha, nhưng mà không có quá nhiều là nó sẽ cháy lá và có thể hư cây luôn. Nó ảnh hưởng tới cái việc ra trái. Cái gì cũng vậy, vừa đủ hoặc hơn tí xíu thôi, dư quá nó cũng không tốt. Đây là những cái nhánh táo mà của cái gốc cũ. Anh chị thấy không, nó có gai nè, mình phải cắt bỏ, chứ để này là lên không có trái đâu nha. Một số người để cái nhánh này đâu nè, cắt cái nhánh ghép của người ta đi mất tiêu, nên là nó ra trái nhỏ nhỏ không hoặc không có trái luôn.